A Di Đà
Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật.
Đà Phật. A Di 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 Đà Phật.
Phật. Giờ công phu đã đến, con xin cung thỉnh chư tôn đức cùng toàn thể đại chúng đồng quỳ lên để nguyện hương và A Di Đà Phật. Cam đồ chúng quần sanh
khiến bỏ thân nông khổ sanh kia nương mãn vui. Con nay sanh ba nghiệp mà quý và lễ tán nguyện cùng đồng sanh nương cực lạc nhân tâm đành lễ. Nam mô thượng tình quang tình độ A Di Đà Như Lai pháp thân màu thanh tịnh khắp pháp giới chư Phật. Nhân tâm đành lễ nam mô thần bảo trang nghiêm độ A Di Đà Như Lai thần tướng hải vi trần khắp pháp giới chư Phật. Nhân tâm đành lễ nam mô phương tiện thánh cư đồ A Di Đà Như Lai thân trang nghiêm giải thoát khắp pháp giới chư Phật. Nhân tâm đành lễ nam mô cõi an lạc phương Tây A Di Đà Như Lai thân căn giới đại thừa khắp pháp giới chư Phật. Nhân tâm đành lễ nam mô cõi an lạc phương Tây A Di Đà Như Lai thân hóa trên mười phương khắp pháp giới chư Phật. Nhân tâm đành lễ nam mô cõi an lạc phương Tây giao hành đế ba kinh tồn nói bày ý chánh khắp pháp giới tôn pháp. Nhân tâm đành lễ nam mô cõi an lạc phương Tây Quảng Thế Âm Bồ Tát thân tự kim môn ứng khắp pháp giới Bồ Tát. Nhân tâm đành lễ nam mô cõi an lạc phương Tây Đại Thế Trí Bồ Tát thân chí sanh vô biên khắp pháp giới Bồ Tát. Nhân tâm đành lễ nam mô cõi an lạc phương Tây thanh tịnh đại hải chúng thần ai nghĩa vương tri khắp pháp giới thanh chúng. Dạ A Di Đà Phật. Con xin cung thỉnh đại chúng lật kinh trang 33
tụng phẩm thứ sáu, lấy sợi dây làm dấu trở lại trang 12 để vào kinh. Dạ A Di Đà Phật. Lửa hương vừa ngóng chiên đàn, khói thơm ngào ngàn muôn ngàn còi xa. Lòng con kinh ngưỡng thiền tha, ngưỡng mong chưa vàng tương mà chứng minh. Nam mô hương văn cây Bồ Tát, Nam mô hương văn cây Bồ Tát, Nam mô hương văn cây Bồ Tát mà Nam mô Tà Vương Thượng Trụ Tam Bảo, Nam mô Tà Vương Thượng Trụ Tam Bảo, Nam mô Tà Vương Thượng Trụ Tam Bảo. Lạy Đấng Tam Giới Tôn Quy Mạng Mười Vương Vần, nay con phát nguyện lớn trì tụng kinh Vô Lượng Thọ, trên đền bốn ơn năng dưới cứu khổ ba đường. Nếu có ai thấy nghe đều phát Bồ Đề Tâm, khi mang báo thân này sanh qua cõi Cực Lạc. Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ. Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi A Di Đà Phật. Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi A Di Đà Phật. Vâng pháp rộng sâu rất nhiệm màu, trăm ngàn muôn kim khó tìm cầu. Nay con nghe thấy chuyên trì tùng mà nguyện to Như Lai nghĩa nhiệm màu. Nam mô Đại Thừa Vô Lượng Thọ Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Bồ Tát. Nam mô Đại Thừa Vô Lượng Thọ Hội Thượng Phật Bồ Tát Ma Ha. Phật nói kinh Đại Thừa Vô Lượng Thọ Trang Nghiêm Thanh Tịnh Bình Đẳng Giang Phạm Thứ Sáu. Phạm Tạng Bạch Trạng Bạch Đức Thế Tôn Cúi Xin Đức Thế Tôn Thường Xót Nghe Cho Con Nêu Chứng Đường Vô Thượng Bồ Đề. Cõi nương của Phật có đầy đủ vô lượng công đức trang nghiêm, không thể nghi bàn, không có địa ngục ngạ quỷ. Càng loài nếu có chúng sanh trong bà đường an, cho đến từ địa ngục sanh về cõi con. A nâu đa la tam miêu tam bồ đề, không đo lại ba đường an nửa đường như vậy. Không đường như nguyện thề, không thành vô thường chánh giác kiên, còn thành phần căn chúng sanh ở mười phương. Sanh về cõi con thân tướng sáng vàng rộng đủ ba mươi hai tướng tôn đồ tướng đại trưởng phụ đo nghiêm. Nếu con tôn sâu hình thề trái biên thề, không thành chánh giác kiên, con thành phần căn chúng sanh sanh về. Biện rõ vô lượng kim trung thấy rõ những viền thiên an, đã làm nghe rõ sự viên.
Nếu không được như nguyện thế công thành chánh giác kiên con thành Phật, nếu có chúng sanh sanh về, nếu đường ta tâm trí thông biến đường tâm niệm của chúng sanh sang gần trăm ngàn. Như vậy thế công thành chánh giác kiên con thành Phật, nếu có chúng sanh sanh về coi con đường thần thầm tự tay mừng đang trong hoàn cảnh, nếu không thì có ba trăm ngàn vạn ứng coi phần để cùng dường thế công thành chánh giác kiên con sanh về coi con xa lìa tâm văn biệt các căn tình tình, nếu chẳng an trụ trong tình tu đến đây thế công thành chánh giác kiên con thành phần có quang minh vô lượng chiếu khắp mười phương chư phần cảm ngàn vàng ứng lân. Nếu có chúng sanh nào thấy ai chạm đường hành sàng của con thì đường an lạc khởi từ tâm sau sanh về nước con. Nếu con được như vậy thế không thành chánh giác kiên con thành Phật, sống lâu vô lượng trong nương cũng có thọ mạng vô lượng dài như chúng sanh ở ba ngàn thế giới thành bằng duyên dáng trải qua. Nếu biết đường số lượng ấy thế không thành chánh giác kiên con thành Phật, vô số chư phần trong vô lượng coi thế giới. Nếu không khiến người tên con nói không đứng quân đồ của con thế không thành chánh giác kiên con thành Phật chung. Hên lòng tin tưởng nếu có điều lành nào tâm tâm mỗi hướng nguyện sanh về cõi nương con cho đến mười niệm. Nếu không được thế công thành chánh giác ngoại trừ những kẻ phạm tội ngu nghịch, vì ban chánh pháp kiên con thành Phật chúng sanh nghe danh hiệu con vẫn tâm bồ đề tu các công mạnh hành sau ba la mật kiên cố không lùi lại đêm. Nương con một lòng nghĩ đến con ngày đêm không dừng, đến khi mạng chung con cùng thanh chung Bồ Tát liền đến tìm đón con gần sanh về đường văn thối chuyện. Nếu không được như nguyện thế không thành chánh giác kiên con thành phần chúng sanh. Nhờ ngày nương con vẫn tâm bồ đề kiên cố không thối lui trong căn căn lành nên lòng ngồi hướng sanh về cực lạc. Thời ấy nếu có nghi mà đời trước nghe danh hiệu con nên lòng mà tham mối làm càng điều lành lại thiên kinh dự giới không làm vào ba đường an liền sanh về nương con. Nếu không đường như vậy thì không thành chánh giác kiên con thành phần nương con không. Nếu có nữ nhân nào nghe danh hiệu con thân tình tin tưởng phán tâm bồ đề chẳng ghét nữ thân mạng chung càng loài chung sanh ở thế giới mười phương sanh về nương con đều hòa sanh trong hoa sen thắng bao. Nếu không được như vậy thì không thành khi con thành phần chúng sanh khắp mười phương nghe danh hiệu còn vui mừng tin tưởng lễ bái quy mạng. Chư thiên và người đời hết lòng tôn kính, nếu nghe danh hiệu con sau khi mang chung đường sẵn vào nhà càng càng đầy đủ thường tu tu thắng phạm mạnh. Nếu không được như vậy thế không thành chánh giác kiên con thành phần.
Đường an chúng sanh sanh và nương con đều nhận tâm trụ vào trên đình công con nhiên nào tâm đường mang mê hương thoáng. Như tỳ kheo lậu tạng nếu còn khởi tương niệm tam đâm thân sau thế công thành chánh giác khi con thành phần. Nương vô lượng căn là na thân thế vương chẳng như kim cang bắn áo hoài thân mình đều có hào quang. Thành tựu anh tài trí huệ biên tài không cùng tăng rộng nội cảm pháp bi yếu dạng kinh thuyên văn. Như vậy thì không thành chân chân kỳ con thành phần chúng sanh sanh vào nương con quyền chẳng đền bằng nhân sanh bồ sư. Phạm quyền rộng lớn trở lại đồ sanh giáo hóa ưu tình quyền phạm tín tâm tu anh bồ tăng. Vào thế giới các ngàn địa an tu an tuân thuyên pháp nghe pháp mây hiện tầng tông tùy tu tâm thầy đều viên mạng đều không được. Thế công thành chân chân kỳ con thành phần chúng sanh sanh vào nương con. Càng dùng tùy ấy liền đến đeo khởi niệm tôn dương mười phương chư phạm liền đường mang quyền nếu không được như vậy thế không thành. Đều trang nghiêm thanh tình sáng trôi hình sáng thù thắng vi diệu không thể ta xuyên vô có thiên nhàn cũng không. Ta hình về đêm về hình sáng hình tướng lòng lầy và số lượng chúng sanh ở đó. Như vậy thì không thành chân giác kỳ con thành phần vô lượng cây cành trong cõi nướng con cao trăm ngàn. Cây làm đạo tràng cao bốn trăm vạn dặm cán bằng Bồ Tát trung tâm cùng có thể biến rõ nếu muốn. Của trường vàng tuy ở nơi cây báu cùng đường thấy rõ vàng thường như xem trong gương nếu không đường như vậy. Chánh giác kiện con thân vân coi nước rộng rãi nghiêm tình sáng chói như gương chiếu có vô lượng vô số. Thế giới chư phạm khắp mười phương chúng sanh thấy rồi sanh tầm bi hưu nếu không được như vậy. Khi con thành phần cùng tuôn dưới đứng trên đến hư không tấm cả vàng vân cùng điện lo càng áo. Bao hương nghiêm thành hương thơm trăm khắp mười phương thế giới chúng sanh người đường đều tu phần anh nếu không được. Thế không thành chánh giác khi còn thành phần các bằng Bồ Tát trăm mười phương cõi phần. Bồ Đàng tam mùi cảm môn tâm trì vào tam ma địa cho đến thành phần tùy ở trong đình tường cung dương vô lượng. Chư phần phần không bắn định đi nếu không được như vậy thế không thành chánh giác khi còn. Càng bằng Bồ Tát ở thế giới càng nghe danh con rồi chứng ly sanh pháp đường càng môn đà la ni. Thế tương bình đẳng tu Bồ Tát hành đầy đủ trí đức mà không chứng đường ba nhẫn nơi Phật pháp. Chân đường bằng bằng thôi chuyện thế công thành chánh giác bồ quyền tâm kinh mà bác nhà. Tâm kinh quán từ tại Bồ Tát hành tham bác nhà ba na mong đa thời chiếu kiến ngô vọng giới không đồ nhân thiên. Sáng bằng gì không không bằng gì sáng sáng tương thì không không tương thế sáng tỏ tương hành tương diễn vùng như thế ra lời tươi.
Bằng diện bằng cao bằng thần bằng tăng bằng giảm thì có công tông vô sáng vô tò tường hành tấn vô nhạc nhị thị thiên thân nghi. Hương về trong văn vô nhạc giới này chỉ vô y thân giới vô minh diện vô minh thân này chỉ vô lao tự diện vô lao tự thân. Vì vô sở đáng cô Bồ Đề Tát đoại bán nhà ba la mật đáng cô tâm vô ái ngài vô hoàng ai cô vô ưu công vô viên ly điên đạo mong tương niên bàn tâm thế chưa vâng ấy bán nhà ba la mật đáng cô đáng nga đầu đà la tam yêu tam Bồ Đề ma la mật đa thì đại thần chú thì đại minh chú thì vô thường chú thì vô đăng đăng trú năng trừ nhân thiên cô chân thiên văn ư thần thiên chú viên yên đê ma la yên đê ma la thăng yên đê bồ đề ta ba yên đê ma la yên đê bồ đề ta ba yên đê ma la yên đê ba la thăng yên đê bồ đề ta ba vạn sanh quyến định chân ôn ma già đa ta già đa già đa điện già ta di đề đô bà tề a di đề đa thắng đa bà tề a di đề đa thiện a ya di ni ya ya na di đà ca lê ta ma ha na mô a di đà ma ya đà tha ya đà ya đà điện ya tha di đề đô bà tề a di đề đà a di đề đà thiện ca lang đê a di đề đà thiện ca lang đa ya di ni ya ya na di đà ca lê ta ma ha đa già đa điện già ta di đề đô bà tề a di đề đa thắng đa bà tề a di đề đa thiện ca lang đê a di đề đa thiện ca lang đê già già na di đa ca lê ta ba Phật A Di Đà Thân Kim Trang Thượng Tôn Quang Minh Từ Trang Nghiêm Nam Tô Di Huyền Diện Bành Ô Bồn Biển Lớn Trong Ngần Măng Biết Trong Quang Ngõ Vô Số Phật Vô Số Bồ Tát Hiện Ở Trong Môn Mười Tam Nguyện Độ Chúng Sanh chín phẩm thiên vàng lên giải thoát quy mang lễ a di đà phật vương tây thế giới an lành còn nay xin phát nguyện vàng sanh cuối xin đương từ bi tiếp độ nam mô tây phương cực lạc đại từ đại bi a di đà phật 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 A Di
Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật.
Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di
Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật.
A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật,
Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật,
A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà
A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A
A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A
Phật.
A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật.
A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật.
A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật.
A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, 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 A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật.
A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. Phật
A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật.
Amen.
Kính lạy Phật Di Đà, con nay xin phát nguyện thường xuyên đảnh lễ Ngài cho đến lúc lâm chung, tâm hồn không hôn mê. Kính lạy Phật Di Đà, con nay xin phát nguyện thường xuyên đảnh lễ Ngài cho đến lúc lâm chung, không tham đắm ngũ dục. Kính lạy Phật Di Đà, con nay xin phát nguyện thường xuyên đảnh lễ Ngài cho đến lúc lâm chung, tâm niệm Phật Di Đà. Kính lạy Phật Di Đà, con nay xin phát nguyện thường xuyên đảnh lễ Ngài cho đến lúc lâm chung, xả ly ta mà khổ. Kính lạy Phật Di Đà, con nay xin phát nguyện thường xuyên đảnh lễ Ngài cho đến lúc lâm chung, thân nguyện về tịnh độ. Kính lạy Phật Di Đà, con nay xin phát nguyện thường xuyên đảnh lễ Ngài cho đến lúc lâm chung,
Con thấy kim thân Phật. Kính lạy Phật Di Đà. Con nay xin phá nguyện thường xuyên đảnh lễ Ngài cho đến lúc lâm chung. Phật phóng quang nhiếp độ. Kính lạy Phật Di Đà. Con nay xin phát nguyện thường xuyên đảnh lễ Ngài cho đến lúc lâm chung. Liên hoa con hóa sanh. Kính lạy Phật Di Đà. Con nay xin phá nguyện thường xuyên đảnh lễ Ngài khi vạn sanh tịnh độ, hoa nở tâm khai ngộ. Kính lạy Phật Di Đà. Con nay xin phát nguyện thường xuyên đảnh lễ Ngài khi vạn sanh tịnh độ, chứng ngộ pháp vô sanh. Kính lạy Phật Di Đà. Con nay xin phát nguyện thường xuyên đảnh lễ Ngài khi vạn sanh tịnh độ, chóng viên thành toàn giác. Nhưng tam đàn đệ Nam Mô Phạm Giới Tạng Thắng A Di Đà Phật. Nhưng tam đàn đệ Nam Mô Quan Thế Âm Bồ Tát. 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 Nam Mô Nam Mô Quan Thế Âm Bồ Tát. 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 Nam Mô Quan Thế Âm Bồ Tát.
Tát, Nam Mô Đại Thế Chí Bồ Tát, Nam Mô Đại Thế Chí Bồ Tát, Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát, Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát, Địa Tạng Vương Bồ Tát, Nam Mô Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát, Chúng Bồ Tát, Nam Mô Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Đệ tử chúng con hiện là phàm phu trong vòng sanh tử, tội chướng sâu nặng luồng chuyện sâu đường khổ không nói đường nay gặp tri tướng được danh hiệu Phạm Nguyên Phạm A Di Đà một lòng xưng niệm cầu nguyện vạn sanh nguyện vạn từ bi xót thương chẳng bỏ phong quang nhiệm tỏ để từ chúng con chưa biến phần thân tượng tôn quang minh nguyện vạn thị hiện cho con đường thấy quang âm thế trí các chúng Bồ Tát và thế giới kia thanh tịnh trang nghiêm về đèn quang minh xin đều thấy rõ con nguyện lâm chung công chướng ngài A Di Đà đến rương từ xa quang âm cam lộ rưới nơi đầu chào đờ con trong một sáng địa ngũ trường con tay có vui đến điện trì khi hoa sen nơi nghe tiếng pháp sau lòng sáng tỏ nghe sóng liên ngô vô sanh nhân không rời an dường lại ta và kéo đem vương tiền lời quân sanh hay lấy đồng lao làm phân sự con nguyện như thế phần chứng tri kết cuộn về sau đường thành tựu tôn kinh niệm phật lại phần con đứng thù thân anh vô biên tăng vương giai hồi hương vô nguyện phạm giới chư chúng sanh tâm phạm vô lượng quang phật xa nguyện tiêu tan trướng từ phiền não vô nguyện tội chương tăng tiêu trừ thế thế thượng anh bồ tát đạo nguyện sanh tây phương tịnh độ trong cửu phần liền hoa vi vô màu hoa cây kiên phần ngộ vô sanh bằng thôi bồ tát phía mang lừa nguyện di từ công đức vô cảm mưa nhẫn tiếng na đàn dư chúng sanh giải công thành phần Nam Mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi A Di Đà Phật Liên Tòa Tán Đài Chứng Minh Phụng Nguyện Đường Chúng Phật Nhân Thân Huy Pháp Luân Thường Truyền Phòng Điều Vô Thường Quân Thái Dân An Thế Giới Hòa Bình Chúng Sanh An Lạc Đệ tử chúng con nguyện đem công đức trong ngày tu tập này hồi hướng trang nghiêm Tây Phương Phật tịnh độ trên đền bốn ơn nàng dưới cứu khổ bà đường xin hồi hướng cho ân gia trái chủ trong nhiều đời nhiều kiếp cũng như hiện tại hữu hình và vô hình đều có ai thấy nghe
đều phán tâm Bồ Đề hết mồm báo thân này sanh qua cõi cực lạc. Đệ tử chúng con nguyện cầu Đức Phật A Di Đà chẳng tính quán lâm phóng ngọc hào quang gia hộ. Đệ tử chúng con biên trước giờ lắm chung thân công tận bền tâm công môn mê. Nhất tâm niệm phần phần và thánh chúng tay cầm đài vàng tiêm dân chúng con vãng sanh về Tây Phương cực lạc. Đệ tử chúng con nguyện đấng quán tham Bồ Tát thì từ chân tính quán lâm phóng ngọc hào quang gia hộ cho những phận tử dẫn sớ cầu an trong ngày hôm nay. Còn gia hộ đệ tử chúng con cùng tất cả chúng sanh thân tâm thường an lạc, thân mình tiêu trừ căn lành tăng trưởng vô quệ trang nghiêm xuân đang căng khanh. Hạ bào hình an tu tóm tam tài đồng nghìn bình phong bồ ngẫu đắng di đà thọ kỳ. Đệ tử chúng con nguyện đừng phật a di đà thì từ phóng ngọc hào quang tìm dần chương linh đang đường dẫn sớ cầu xíu trong ngày hôm nay. Cùng tìm dần tất cả chư vị hương linh phong linh cụ huyền tấn tổ thập nhị loại cô hồn quỳ hà sa hữu vị vô danh hữu danh vô vị đằng đằng chư vị hương linh thai nhi vị nghiệm phá thai cùng nam nữ tướng vong lai đao phân tiền văn kinh tinh phạm tông xà bề đồ siêu sanh tình đồ vô nguyện ám siêu dương thái phạm giới chúng sanh tình dự vô tình đồng sanh cực lạc đồng kiến di đà đồng ngôn vô sanh đồng thành phật đạo. Nam mô A Di Đà Phật. Từ quy Phật xin nguyện chúng sanh thể theo đạo ca phát lòng vô thường. Từ đồng sanh về tình